Mình chỉ cần chỉnh nó sang cắt theo cạnh cứng là được nha. Hello mọi người, mình là Chris đây. Trong video này mình sẽ hướng dẫn một vài tool cơ bản để ép hẳn UV mà không bị giãn nhiều nha. Mình có cây cầu và cái chuông cơ bản này. Mọi người đừng để ý lưới của nó quá nha, mình chỉ đem nó ra làm ví dụ chảy UV thôi. Chúng ta sẽ bắt đầu ở cái chuông này trước. Trước khi cắt thì mình nhớ chụp hình lại cái mét của mình nha. Mình vào phần Cut and Seal này, Net Auto Sim ở đây, Shift click vào. Từ đầu nó là cơ bản như thế này, mình chỉ cần chỉnh nó sang cắt theo cạnh cứng là được nha. Những phần viền này phát sáng là cắt rồi nè. Được rồi, để không thấy UV cell xanh đỏ này thì chọn cái nút ở đây để tạm tắt nó đi ha. Vào menu UV chọn công cụ này để cắt UV cho tiện nha. Thông thường thì cắt UV sẽ cố gắng giấu đường sim đi. Trong trường hợp này không có chỗ để giấu thì cứ quay về mặt phát của nó để cắt ra. Đừng có tự ý cắt ngẫu nhiên ở vị trí nào khác. Cái nào cần cắt nguyên lớp thì double click. Nó tiện hơn một xíu là khi mình double click giữa hai đường sim này thì nó sẽ chỉ cắt ở giữa thôi. Xong rồi thì mình in font. Được rồi, mình lượm trước cái này ha. Chọn điểm đầu và điểm cuối, double click vào, shift chuột phải, Triangle Cell. Mình có thể tận dụng mấy công cụ align ở đây để ép thẳng. Rồi nhấn số 7 để kiểm tra coi nó có bị giãn không ha. Màu trắng bóc như này là ok rồi. Nếu chuyển sang tím hay đỏ là bị giãn UV. Cái này là không được nha. Miếng này cũng vậy, cứ chọn hết điểm UV một hàng, xong làm hẳn nó lại. Thường thì mấy hình tròn này nó hay bị teo nhỏ thế này, cứ phóng lớn nó lại là được. Mấy miếng đơn giản thì cứ straighten UV luôn cho lẹ. Ok, tới miếng phức tạp hơn một xíu. Nó không có một đường thẳng để chọn điểm thì phải làm sao? Thế thì mình thêm loop vào. Mình sẽ dùng Insert at Loop Tool. Chọn sát cái cạnh rồi kéo ra là được. Tại sao mình không xài Multi Kích? Tại vì loop nó sẽ trượt cong theo như vậy nè. Như vậy thì không có được, tại vì mình đang cần nó một đường thẳng mà. Nên mình xài Insert at Loop Tool. Dành cho ai chưa biết điều chỉnh cái tool này thì mình Ctrl Shift chuột phải, bật cái Absolute Offset này lên. Nó sẽ lấy cái loop gần đó làm tiêu chuẩn ha. Rồi mình qua UV, chọn cái loop đó. Chọn hai bên mép đầu và cuối, ép thẳng ra. Xong nhấn Shift, quét chọn hết, nó sẽ chọn hết những phần chưa chọn. Những phần chọn rồi nó sẽ trừ ra để mình cố định hai đầu hai bên. Lúc này mình sẽ in font ngay một lần nữa. Thấy nó giật không? Lúc này là đều hết rồi đó. Bây giờ thì dục nó ở đây. Tới cái miếng lớn này, ép hẳn như nãy giờ, xong in font ngang. Vì miếng này khá xiên nên là không ép hẳn hai bên được. Quăng tạm miếng này qua một bên nha. Trong 5 giây sắp tới mình sẽ ép hẳn các miếng đơn giản ha. Đây mình có một miếng đặc biệt mà mọi người thường gặp đây. Trường hợp này ép hẳn không được ha, nó cứ quặn quẹo xoắn tùm lum á, thì cứ cắt đôi nó ra và thực hiện lại các bước nãy giờ mình đã làm. Xong rồi thì chọn cạnh hồi nãy đã cắt, Shift kéo lên trên để may nó lại. Chọn Add, ép lại một lần nữa, ép thẳng lại. Shift quét chọn, trừ cái đường đã ép hẳn để cố định. In font, miếng này có hơi phức tạp một xíu ha, mọi người có thể tua đi tua lại để hiểu. Mình sẽ giải thích kỹ, hiện tại tới đây vẫn chưa ổn. Còn đường phía trên này nữa, mình tiếp tục ép hẳn ở phía trên này, cố định đường trên, đường dưới để in font đều bên trong. Thấy nó giật không? Cố định hai bên in font ngang một lần nữa, nó giật thêm một lần nữa. Cuối cùng như vậy là ổn rồi đó. Mấy miếng này giờ đã thành cơ bản rồi. 3 giây để ép hẳn cái thứ này.
Rồi đến cái miếng nhỏ này, trước tiên thì quay đại cho đều trước đã. Cái gì đây? Set lại xong quăng nó qua một bên. Trường hợp cái chuông này ở trên cao nên miếng này có thể scale nhỏ lại một xíu so với các bạn đồng trang lứa nha. Mình có thể chọn hết rồi ép hẳn một lần phần Arrange and Layout này. Chỗ này nó sẽ giúp mình dàn UV cell của mình ngang hoặc dọc nè. Xong quét hết, ép thẳng. Ok không? Đừng như mình, tự nhiên khúc này tách ra chi xong ép 2-3 lần. Xong gom nó để làm một cụm. Miếng này là miếng lớn nhất nè, trong nhiều trường hợp thì mình sẽ để nó to nhất có thể. Mấy sợi dây này dài quá dài thì đành chịu khó cắt nó ra thôi. Miếng này nhìn đi nhìn lại thực sự rất chán chỗ. Các bạn hoàn toàn có thể quyết định để nguyên như vậy hoặc cắt đo ra và fixing khi làm texture. Khi mà in font lại thì nhớ set lại texture nha. Miếng này hồi nãy mình có thêm lớp để chảy UV cho dễ. Xong rồi nhớ bỏ đi nha. Còn cái cụm dây này thì cứ sử dụng công cụ này cho nó sắp xếp khoảng cách đều cho mình nha. Thấy cái padding hơi nhỏ thì tăng con số này lên. Nếu bạn thấy hay, hãy like và subscribe và bấm chuông thông báo để có thể xem được những video mình chia sẻ sớm nhất nha. Hẹn mọi người ở phần sau. Và bây giờ thì bye bye.